Nhắc đến Tây Tạng là nhắc đến trà bơ mặn, vì thứ đồ uống này không giống với bất kỳ loại trà quen thuộc nào ở châu Á. Nó không thanh mát như trà xanh của Việt Nam, không thơm ngọt kiểu trà sữa, cũng không nhẹ nhàng như trà Nhật Bản. Mà trà bơ Tây Tạng mặn, béo, đặc và có cảm giác gần giống một bát súp nóng hơn là trà. Và điều thú vị nằm ở chỗ, chính thứ đồ uống khó làm quen ấy lại là một phần cực kỳ quan trọng trong cuộc sống của người Tây Tạng suốt hàng trăm năm. Có những người uống vài chục bát mỗi ngày. Trong nhiều gia đình, khách vừa bước vào nhà là bát trà bơ đã được rót đầy. Ở các tu viện trên núi cao, trà bơ gần như luôn phải được đun nóng liên tục. Bởi với người Tây Tạng, đây không chỉ là thức uống, nó là nhiên liệu sinh tồn. Để hiểu điều đó, phải hiểu nơi mà họ sinh sống. Vì Tây Tạng không phải là một vùng đất giống như chỗ chúng ta đang sống. Nó là một trong những môi trường khắc nghiệt nhất mà con người từng xây dựng được nền văn minh ổn định. Nếu nhìn trên bản đồ châu Á, các bạn sẽ thấy cao nguyên Tây Tạng giống như một mái nhà khổng lồ nằm vắt ngang lục địa. Độ cao trung bình của khu vực này thường vào khoảng 4 đến 5.000 mét so với mực nước biển. Đó là một con số kinh khủng nếu đặt cạnh cuộc sống bình thường ở đồng bằng. Ở Việt Nam, nhiều người leo lên đỉnh Phan Xipang cao hơn 3.000 mét thôi đã bắt đầu chóng mặt, hụt hơi và nhức đầu do thiếu oxy. Trong khi đó ở Tây Tạng, mức độ cao như vậy gần như chỉ là chuyện bình thường. Có những thị trấn, tu viện hay những vùng chăn thả nằm ở độ cao khoảng trên dưới 5.000 mét. Khi sống ở nơi có không khí loãng như vậy, cơ thể con người luôn phải làm việc vất vả hơn, tim đập nhanh hơn để bơm oxy, phổi phải hoạt động mạnh hơn để hít thở. Đi bộ vài trăm mét thôi đôi khi cũng đủ khiến người mới đến mệt như vừa chạy bộ. Đó mới chỉ là chuyện oxy. Còn khí hậu ở đây cũng cực kỳ khắc nghiệt. Mùa đông lạnh cắt da, nhiều nơi nhiệt độ xuống âm hàng chục độ C. Gió từ dãy Himalaya thổi qua cao nguyên giống như luồng khí từ tủ đông khổng lồ. Không khí lạnh lại khô đến mức môi nứt, da bong và cơ thể mất nước rất nhanh. Sống ở Tây Tạng thì cơ thể luôn phải bật chế độ tiêu hao năng lượng cao. Và đó là lý do người Tây Tạng cần những món thức uống cực kỳ giàu nhiệt lượng. Và thức uống ở đây thì lại liên quan đến con bò. Trong cuộc sống của người Tây Tạng truyền thống, có một loài vật gần như quan trọng ngang sự sống. Đó là bò giác, loài bò lông dài sống ở vùng núi cao. Bò giác được thiên nhiên tạo ra riêng cho vùng đất lạnh giá. Bộ lông dày giúp cho chúng giữ nhiệt rất tốt, chân khỏe giúp leo núi đá hiểm trở, phổi lớn giúp thích nghi với không khí loãng. Nhiều loài vật khác khó sống ở độ cao ấy, nhưng bò giác thì vẫn điềm nhiên gặm cỏ giữa gió tuyết. Người Tây Tạng đã sống cùng bò giác hàng nghìn năm nên gần như tận dụng mọi thứ từ loài vật này. Họ lấy thịt để ăn, lấy lông làm áo, lấy da làm đồ dùng, lấy phân phơi khô để đốt sưởi vì vùng này thiếu cây cối. Và quan trọng nhất là sữa. Sữa của bò giác béo hơn sữa bò thường rất nhiều. Từ đó người ta làm ra bơ giác, thứ giàu chất béo và nhiệt lượng cực mạnh. Ở những nơi lạnh giá, chất béo gần như đồng nghĩa với khả năng giữ ấm cơ thể. Cho nên với người Tây Tạng, bơ không phải là thứ khiến họ sợ tăng cân. Ngược lại, nó là thứ giúp họ chống rét. Và điều khiến nhiều du khách bất ngờ đó là trà bơ Tây Tạng không giống khái niệm trà mà chúng ta quen thuộc. Người Tây Tạng thường đun trà đen rất lâu. Loại trà này ngày xưa thường được ép thành bánh để dễ vận chuyển từ vùng thấp lên cao nguyên. Sau khi nấu đậm đặc, họ cho thêm bơ giác, muối và đôi khi có thêm sữa rồi đánh mạnh để hỗn hợp hòa quyện với nhau. Kết quả là một thứ đồ uống nóng, béo, đậm đà và rất nhiều năng lượng đã ra đời. Nếu lần đầu uống, nhiều người sẽ cảm giác giống như bát nước dùng hơn là trà. Nhưng chính điều này lại phù hợp với khí hậu Tây Tạng. Hãy tưởng tượng đang sống ở độ cao hơn 4.000 mét, gió lạnh quất vào mặt, nhiệt độ ngoài trời dưới 0 độ C. Lúc ấy một thứ đồ uống nóng đầy chất béo sẽ giúp cơ thể ấm lên cực nhanh. Nó không chỉ là ấm bụng, nó còn giúp cơ thể có thêm năng lượng để chống lạnh, chống mệt và duy trì nhiệt độ. Cho nên trà bơ Tây Tạng thực chất là một kiểu đồ ăn dạng lỏng rất hiệu quả. Nhưng tại sao không phải là bơ thường mà lại là bơ mặn? Đây là một chi tiết khiến nhiều người cảm thấy kỳ lạ. Với phần lớn người Đông Nam Á, trà thường phải là thanh hoặc ngọt, nhưng trà bơ Tây Tạng lại có vị mặn khá rõ. Điều này thực ra cực kỳ hợp lý nếu nhìn dưới góc độ sinh lý học. Ở vùng cao lạnh giá, cơ thể mất nước nhanh qua hơi thở, không khí càng khô thì nước trong cơ thể bốc hơi càng mạnh, nhưng do thời tiết lạnh nên con người lại ít cảm thấy khát hơn vùng nóng. Kết quả là rất dễ bị mất nước âm thầm. Muối trong trà giúp cơ thể giữ nước và cân bằng điện giải tốt hơn. Nó cũng khiến người ta uống được nhiều hơn trong điều kiện lạnh giá. Nói cách khác, vị mặn không phải là do người Tây Tạng thích ăn mặn, thích uống mặn, mà vì cơ thể của họ cần nó để thích nghi với môi trường sống. Đây chính là điều thú vị của ẩm thực nhân loại. Rất nhiều món ăn nghe có vẻ kỳ lạ, thật ra đều là kết quả của hàng trăm năm thích nghi với tự nhiên. Người Tây Tạng không chỉ uống một cốc trà, không chỉ uống một bát trà, mà thậm chí uống hàng chục bát trà mỗi ngày. Ở nhiều nơi, trà là thứ uống lúc nghỉ ngơi, nhưng tại Tây Tạng, trà bơ gần như xuất hiện cả ngày. Buổi sáng uống để làm nóng người, đi giữa đường uống để giữ sức,
tiếp khách uống, ngồi trò chuyện cũng uống, trong tu viện lại càng uống nhiều hơn. Có những người Tây Tạng truyền thống uống vài chục bát trà bơ mỗi ngày là chuyện bình thường. Khách tới nhà thường sẽ được chủ nhà liên tục châm đầy bát trà. Nếu khách uống cạn, chủ nhà sẽ rót thêm ngay. Điều này vừa là phép lịch sự, vừa phản ánh tư duy sinh tồn ở vùng cao nguyên. Đồ nóng và giàu dinh dưỡng, giàu năng lượng phải luôn ở trạng thái sẵn sàng. Ở nơi lạnh giá như Tây Tạng, một bát trà nóng đôi khi quan trọng không kém một cái áo khoác dày. Đặc biệt là các tu viện thì gần như không thể thiếu trà bơ. Một trong những hình ảnh nổi tiếng nhất ở Tây Tạng là các tu viện nằm treo leo trên núi đá. Những nơi này cực kỳ lạnh giá và lấy đâu ra hệ thống sưởi hiện đại như bây giờ. Các nhà sư phải tụng kinh, học tập và sinh hoạt hàng giờ trong môi trường như vậy. Cho nên trà bơ gần như trở thành một nguồn nhiệt cực kỳ quan trọng. Nhiều tu viện có những nồi trà khổng lồ đun gần như suốt ngày. Các nhà sư uống trà trong lúc nghỉ hoặc giữa các buổi tụng kinh. Nếu tưởng tượng ngồi hàng giờ trong căn phòng đá ở độ cao hơn 4.000 mét, các bạn sẽ hiểu tại sao thứ đồ uống béo nóng ấy lại quý giá đến như vậy. Điều thú vị đó là trà bơ Tây Tạng không phải là một hiện tượng duy nhất trên thế giới, không phải là một trường hợp duy nhất trên thế giới. Nếu để ý kỹ, các bạn sẽ thấy phần lớn các nền ẩm thực đều được tạo ra bởi khí hậu và địa lý. Người ở vùng biển thì ăn nhiều cá, người vùng sa mạc thì thích thực phẩm khô, người vùng nóng chuộng đồ chua cay để kích thích vị giác và bảo quản thức ăn. Còn người sống ở vùng lạnh gần như nơi nào cũng thích các món có nhiều chất béo. Người Mông Cổ uống sữa ngựa lên men, người Bắc Âu ăn cá béo và phô mai, người Nga có những món súp đặc giàu năng lượng, Tây Tạng cũng như vậy. Nếu mang trà bơ xuống thành phố Hồ Chí Minh giữa mùa hè hoặc Hà Nội giữa mùa hè, chắc nhiều người uống vài ngụm là ngấy. Nhưng giữa cao nguyên gió tuyết, nó lại là thứ không thể thiếu. Đó là điều rất hay của địa lý. Nó âm thầm quyết định cả cách con người ăn, uống và sinh tồn. Điều thú vị là Tây Tạng nổi tiếng vì trà bơ, nhưng thật ra không phải là vùng trồng trà lớn. Khí hậu quá lạnh và độ cao quá khắc nghiệt khiến cây trà khó phát triển. Vì vậy trong lịch sử, trà phải được vận chuyển ở các vùng thấp hơn như Tứ Xuyên và Vân Nam lên cao nguyên. Nhưng những vùng này cũng đã là những vùng cao rồi. Từ đó hình thành tuyến giao thương nổi tiếng gọi là con đường trà ngựa. Người vùng thấp mang trà lên Tây Tạng, người Tây Tạng đổi lại ngựa chiến, gia thú và các sản phẩm của họ. Muốn hiểu việc này khó thế nào, hãy tưởng tượng hàng đoàn người và ngựa phải vượt qua núi tuyết Himalaya, vực sâu và đường mòn hiểm trở chỉ để vận chuyển trà. Điều đó cho thấy trà quan trọng với người Tây Tạng tới mức nào. Nó không phải là đồ uống sang chảnh, mà nó là nhu cầu sinh tồn. Rất nhiều du khách lần đầu uống trà bơ đều cảm thấy khó quen, nhưng nếu nhìn kỹ, loại đồ uống này thực ra lại cực kỳ hợp lý với người Tây Tạng. Ngày nay ở phương Tây, có nhiều loại cà phê cũng thêm các loại chất béo như vậy. Nhưng người Tây Tạng đã có phiên bản của riêng mình từ hàng trăm năm trước. Khác biệt duy nhất là họ không uống theo trào lưu, họ uống vì thiên nhiên bắt họ phải thích nghi như vậy. Điều thú vị nhất của trà bơ Tây Tạng là nó cho thấy con người có thể thay đổi hoàn toàn thói quen ăn uống để thích nghi với cuộc sống. Ở đồng bằng nhiệt đới, rất khó tưởng tượng chuyện uống trà mặn béo cả ngày. Nhưng trên cao nguyên lạnh giá và thiếu oxy của Tây Tạng, thứ đồ uống ấy lại gần như trở thành hoàn hảo. Một bát trà bơ nóng không chỉ giúp người ta no bụng, nó giúp giữ nhiệt, chống mất sức, giảm mất nước và duy trì năng lượng giữa một vùng môi trường khắc nghiệt bậc nhất trên hành tinh. Thế nên, trà bơ yak không chỉ đơn giản là món đặc sản, nó là kết tinh của địa lý, khí hậu, văn hóa, lịch sử và cả cuộc chiến sinh tồn kéo dài giữa con người và tự nhiên. Người Tây Tạng phải uống trà bơ cũng vì lý do này. Cảm ơn vì dành sự quan tâm theo dõi cho câu chuyện. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh.